Mê chưa cả nhà ơi. Em chào các bác nhá. Hôm nay á, lâu lâu rồi em mới rảnh rỗi em mới lên vườn cây nho thân gỗ. Em không nghĩ là nó lại sai hoa mà nó nhiều kinh khủng khiếp như thế này đâu. Nên là không thể cưỡng lại được nên lại quay một video nữa về nho thân gỗ cho cả nhà xem. Cây nào cũng nhiều hoa nhiều quả khủng khiếp luôn các bác ạ. Hoa này. Em ơi có cần phải đưa ra không? Thế em đi ra đi nhá. Em hỏi gì cứ hỏi đi. Đấy, sai quả lắm. Em đưa khách lên vườn để xem cây hồng giòn các bác. Tự nhiên nhòm thấy cái cây nho nó sai từ gốc lên ngọn. Ôi. Đấy, nho thân gỗ ở vườn em đấy các bác nhá. Nhiều quả kinh khủng khiếp. Đây em sẽ quay một cái cây nữa nó bé hơn một chút mà nó lại đang quả này. Vẫn là nho thân gỗ và vẫn những câu trả lời về nho thân gỗ. Vì sao mà có một số bác gọi điện cho em cứ nói ngược. Các bác bảo là các bác mua nho thân gỗ lá bé quả to hoặc lá to quả bé. Đấy. Cái cây chân nho thân gỗ thì thông thường thì cái cây giống thì lá thì nó vẫn là bé các bác nhé. Cây giống lá nó bé thì lá nó vẫn bé, nhưng cái cây nó đã to lên rồi ấy, cái lá nó mà to ấy thì nó là đây là dòng nho thân gỗ quả 12 mùa đấy. 12 mùa mà cây dạng lá to ấy. Và vẫn là câu hỏi của tất cả các khách hàng thân yêu. Tại sao nho thân gỗ nó lại đắt? Em cũng vẫn chia sẻ với các bác là từ 4-5 năm trước khi nho thân gỗ mới có ở Việt Nam, giá cây cao ngất ngưởng, cũng đã rất nhiều người thi nhau rồng hoặc bỏ ra những cái số tiền rất lớn để rồng. Nhưng đấy là cái giống nho mà rất lâu có quả. Thì hiện nay thay bằng cái giống cây lâu có quả đấy thì tại vườn em đây đã có những cái giống cây cực kỳ nhanh có quả và đang có cây đầy quả ở đây rồi. Các bác hãy nhanh chân đến vườn của em để chọn cho mình được những cái cây nho ưng ý nhất theo ý các bác. Và theo em thì mỗi gia đình các bác nên trồng lấy 1-2 cây nho thân gỗ như thế này, để vừa để ăn, chơi, để ngâm rượu. Các bác có thể trồng hiên, trồng ban công. Cái cây này nó không phải là dòng cây khó trồng và không phải là dòng cây khó chăm, nên là các bác trồng như có ông anh em nhà ngay gần ấy, anh ấy được tặng 2 cây để trên ban công mà quả ra nhiều quá, rơi xuống xong rơi hạt xuống nó lại mọc cây con. Đó. Vì sao em lại nói với các bác là nên trồng? Vì cái nho thân gỗ này ăn thì nó không phải là đặc biệt lắm, nhưng nó là dòng cây để các bác có thể ngâm rượu. Các bác có thể ngâm rượu uống, nó rất là tốt cho sức khỏe. Rất là nhiều dưỡng chất, nhiều những cái chất tốt cho sức khỏe của cả chị em phụ nữ lẫn cánh mày râu. Đấy là đối với dòng nho thân gỗ nhé các bác nhé. Đấy là lý do mà nó đắt. Có những cái bình nho thân gỗ người ta tính nó trị giá hàng trăm triệu. Thực ra thì có khi giá nó chẳng đến hàng trăm triệu đâu, nhưng nó là công sức của người ta. Mình không thể nói nó ở cái ngưỡng giá nào. Cứ gọi chung chung như thế, nhiều nhà vào, nhiều nhà cứ khoe là đây tôi có cái bình nho thân gỗ đây to lắm, với giá trị lắm. Thực ra giá trị do mọi người quyết định. Giá trị không phải do quả nho hay cây nho quyết định. Các bác có thể bỏ tiền 7-8 triệu mua một cây nho như thế này, 4-5 triệu mua một cây nho, 7-8 triệu mua một cây nho. Các bác có 2 cây nho là các bác đủ để ngâm những cái bình rượu rất đẹp. Rất đẹp, rất là quý rồi. Thế nhưng khi người ta đến, người ta cũng chẳng biết được là nhà các bác đã phải ngâm bao nhiêu cây nho để gian được một cái bình rượu, đúng không ạ? Vì hoa nó chi chít như thế này thì cần gì nhiều đâu. 2 cây thôi các bác nhé. 2 cây thôi. Đây này, hoa nó lên tận ngọn đây này. Em quay để các bác thấy này, hoa lên tận ngọn. Thế thì chẳng có lý do gì để chúng ta không trồng, đúng không ạ? Nó không quá đắt đỏ với người Việt Nam như từ nhiều năm trước, mà giá nó đã rất là bình ổn rồi. Đấy là em chưa nói đến là các bác đến vườn các bác có thể lựa chọn cây đăng quả luôn. Nếu như mà các bác không thích
Hoặc các bác ví dụ như các bác thấy nó to tiền, các bác thấy nó to tiền quá, các bác không muốn trồng, không muốn trồng nó vì nó quá tốn kém, thì chúng ta có thể lựa chọn sang dòng cây bé hơn, giá tiền thấp hơn. Hoặc có những cái dòng cây nó thuộc về dòng cây giống, nó chỉ có tầm 100.000 đồng một cây, không hề đắt các bác nhé. Đó. Ở đây không có một cái cây nào mà từ gốc lên ngọn mà ít hoa cả. Hoa nó cứ chi chít. Nó kiểu như cây sung của Việt Nam ấy các bác ạ. Nó giống một dạng cây sung của Việt Nam ấy, cứ ra quả trên thân ấy. Kiểu này có khi lại đem sung Việt Nam đi sang nước ngoài chào giá lại được giá. Đấy, quả chi chít này các bác này. Đấy, hoa đấy, hoa xong nó ra quả này. Cây này tầm khoảng 2 tuần nữa thì nhiều kinh khủng khiếp luôn, sai từ gốc đến ngọn. Có những cái anh khách mà đi xe máy từ Vĩnh Phúc xuống vườn em chỉ để chọn một cây nho. Chọn cây nho đang có quả, nhìn thấy quả, nhìn thấy hoa trên cây. Các anh chị đã không còn tin ở trên mạng hay các trang fanpage bán cây nữa rồi. Vì cái cây người ta mua nó không được đúng như ý người ta mong muốn, hoặc trồng rất lâu rồi nó không có quả. Có một bà làm ở vườn nhà em ấy, có một chị làm thợ làm vườn nhà em, bảo với em là ông anh bà ấy mua 100 cây nho từ cách đây 5 năm, bây giờ rồng nó chẳng có cái quả nào. Bảo là bán hộ. Em cũng không dám bán hộ, vì nó là giống nho ngày xưa. Dân mình bây giờ không có nhu cầu dùng giống nho đấy, giống cây đấy chỉ để cho mát. Rất là lâu, 10-15 năm mới có quả, rất là vất vả. Đây là nho ở vườn em các bác nhé. Rất mong là các bác sẽ ủng hộ cái kênh của em và chia sẻ, đăng ký kênh, chia sẻ nhiều hơn để nhiều các anh chị em biết đến cái giống nho này của vườn em. Hiện tại nó đang rất là nhiều quả đấy ạ. Hiện tại có rất nhiều cây đang cực kỳ sai quả đấy. Các bác có thể đến vườn em để chọn những cái cây nho như ý. Và các bác có thể cần tư vấn gì, các bác có thể gọi theo số điện thoại của em ở trên video các bác nhé. Video nho thân gỗ đang quả, đang trái ở vườn của em hôm nay xin được kết thúc tại đây. Xin cảm ơn tất cả các bác.